Mùa Vu Lan nữa đến rồi, lòng con lại thấy bồi hồi nhớ thương, thương cha mẹ dãi lắm dầm sương, cho con vững chãi nẻo đường hôm nay. Thu về sao xác heo may, lá vàng quằn lại chiều lay lắt chiều. Cả đời chiêu chất thương yêu, cả đời thầm lặng bao điều vì con. Chăm lo giấc ngủ cho tròn, đến khi khôn lớn dìu con vào đời. Mỗi mùa thu lại chơi vơi, cây sơ lá úa để rồi non lên. Lưng cha mẹ ngày còng thêm, gom góp những thứ ngọt mềm trao đi. Trầm buồn nghĩ cõi vô vi, mai về cát bụi còn gì hay không. Chạm vào thôi nghẹn nỗi lòng, còn cha còn mẹ còn vòng tay thương. Chúng con đây đó tha hương, ấm lòng nghĩ đến tình thương dịu hiền. Xin đời hai chữ bình yên, ở bên cha mẹ giữa miền nhân gian. Dù nhiều vất vả gian nan, về bên cha mẹ ngập tràn tin yêu. Bài thơ Mùa Vu Lan, tác giả Đồng Thánh Nghĩa. Vâng, cảm ơn các bạn đã nghe mình đọc thơ. Nếu thấy hay, các bạn chia sẻ và cho những ngón tay xinh đẹp nhé. Cảm ơn tất cả các bạn. Chúc các bạn một mùa Vu Lan ấm áp bên người thân.